Nam ca sĩ cho biết, chiếc ghế huấn luyện viên của chương trình đã gây ra nhiều ức chế nên quyết định không trở lại ở những mùa sau nếu được mời. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuấn Hưng là một trong 4 giám khảo ngồi ghế nóng giọng hát Việt 2019 cùng Tuấn Ngọc, Thanh Hà, Hồ Hoài Anh. Thời điểm xác nhận làm huấn luyện viên, anh bày tỏ, The Voice 2015 là một dấu ấn khó phai với tôi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. 4 năm trôi nhanh nhưng vẫn luôn cảm thấy mình có ích khi ngồi ghế nóng thật nóng ấy. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Ngồi đó nghe, ngắm các em say mê với đam mê và ngẫm lại, chỉnh sửa bản thân. Đó là điều rất tuyệt. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong tập 10, hai thí sinh đội Tuấn Hưng là Hồng Hòa và Hồng Hiếu đối đầu với Đức Trường đội Thanh Hà. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Phần trình diễn của Đức Trường không được Tuấn Ngọc và Hồ Hoài Anh đánh giá cao, song nam thí sinh vẫn đi tiếp nhờ tỷ lệ bình chọn áp đảo từ khán giả. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Để thua Thanh Hà, Tuấn Hưng giơ cao hai tay, thể hiện sự khó hiểu. Anh tức giận rời khỏi ghế nóng, một lúc sau mới trở lại sân khấu để động viên hai học trò. Tuấn Hưng gặp gỡ báo chí tối ngày 22 tháng 6. Sau khoảng thời gian im lặng về sự việc, tối ngày 22 tháng 6, Tuấn Hưng có cuộc gặp gỡ báo chí để trả lời mọi vấn đề xoay quanh chương trình. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng ca sinh năm 1978 khẳng định giọng hát Việt năm nay là kỷ niệm đẹp. Tuy nhiên, anh sẽ không bao giờ làm huấn luyện viên mùa sau nếu được mời. The Voice năm nay có nhiều điều chưa hoàn chỉnh. Quay trở lại cuộc thi giọng hát Việt lần này, tôi nghĩ mình là người dày dặn kinh nghiệm nhưng thực tế không phải vậy. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi trở lại chương trình với suy nghĩ nhà sản xuất sẽ giữ format chương trình. Nhưng năm nay, họ đổi sang một format khác. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi thực sự bất ngờ nên không có được sự chuẩn bị kịp thời. Đến những vòng đối kháng, bán kết, tôi gần như bị mất kiểm soát khi quyền sát vào tay khán giả. Bản thân không thể cứu hay chọn thí sinh đội mình, Tuấn Hưng nói. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuấn Hưng trên ghế nóng The Voice 2019. Tuấn Hưng cho biết chương trình năm nay có nhiều điều chưa hoàn chỉnh. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhiều lần, anh không hiểu tại sao khán giả lại bình chọn để có những con số như vậy. Nó gây cho tôi nhiều ức chế. Tôi tuyên bố sẽ không bao giờ trở lại ghế nóng giọng hát Việt nữa. Giọng ca cầu Vòng Khuyết khẳng định bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Biết phát ngôn này có thể gây tranh cãi song Tuấn Hưng cho rằng nên nói ra vì đó là cảm xúc thật. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Anh không muốn ngồi ghế nóng cuộc thi này nữa vì không muốn phải trải qua cảm giác bất lực, khó chịu khi từng thí sinh của mình phải rời khỏi chương trình. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Học hỏi được nhiều điều từ Tuấn Ngọc, Thanh Hà. Tuấn Hưng cho biết chương trình có mang lại cho bản thân nhiều kỷ niệm, nhất là được làm việc chung với danh ca Tuấn Ngọc, ca sĩ Thanh Hà. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trò chuyện với chú Ngọc hay chị Hà giúp tôi có những suy nghĩ tích cực hơn trên con đường mình đi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chú Ngọc, một người lớn tuổi hơn cả bố mình nhưng luôn cố gắng. Quay chương trình 12 tiếng đồng hồ, nhiều lúc tôi bực bội, khó chịu nhưng chú vẫn bình thường. Chú đã truyền cho tôi rất nhiều năng lượng, Tuấn Hưng nói. Tuấn Hưng cùng dàn huấn luyện viên giọng hát Việt 2019. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Anh kể, trước khi chương trình ghi hình đã có buổi trò chuyện riêng cùng Tuấn Ngọc. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hiểu rõ đồng nghiệp ở tuổi tra trú, không phù hợp với việc giành giật thí sinh như những mùa trước, Tuấn Hưng đã bàn bạc với các huấn luyện viên còn lại về phương châm thi đấu. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chú Ngọc nói không thích tranh giành. Tôi cùng Hồ Hoài Anh đã bàn bạc để đổi chiến thuật tương tác. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi trầm tính hơn, không sử dụng ngôn ngữ như những mùa trước. Chúng tôi đều chọn cách đối thoại với nhau một cách văn minh, lịch sự. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi tin, trong những người đang xem, mùng 1 tháng 3 khán giả thích sự kịch tính, mùng 1 tháng 3 thích văn minh, lịch thiệp và số còn lại thích sự trung lập. Việc đối thoại văn minh cũng tạo ra màu sắc khá hay cho chương trình. Tuấn Hưng nói bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chia sẻ về vai trò của Hồ Hoài Anh năm nay, Tuấn Hưng nói, cứ tưởng thí sinh bị loại ở đội khác, khi Hồ Hoài Anh lấy về sẽ thiệt thòi. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thế nhưng, cậu ấy lại được làm live show nhỏ cho tin, trong khi đội chúng tôi phải tập luyện để thi đấu. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi nghĩ, màu sắc khác biệt ấy phù hợp với Hồ Hoài Anh. Cậu ấy là người có chuyên môn giỏi. Nếu năm nay không có Hồ Hoài Anh, chương trình sẽ rất chán. Nhiều thí sinh không chào huấn luyện viên khi bị loại. Tuấn Hưng nhận định team mình có nhiều nhân tố lạ như có 2 thí sinh là người nước ngoài, một cặp sinh đôi và cô bé hạt tiêu nhất. Chương trình dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. 2 thí sinh nước ngoài có những rào cản về ngôn ngữ, văn hóa. Các bạn đã có khoảng thời gian sinh hoạt với nghề từ lâu nên tôi không thể thay đổi họ được. Buồn cười là sau khi bị loại, cả hai đều không nói gì, không nhắn lại và cũng không nói lời tạm biệt. Anh nói tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuấn Hưng buồn vì nhiều thí sinh, sau khi bị loại cũng không gửi lời chào đến huấn luyện viên. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Xong, anh thông cảm vì tâm lý của người đi thi bao giờ cũng vậy. Tuấn Hưng nói về các thí sinh. Dự đoán về ngôi vị quán quân năm nay, Tuấn Hưng cho biết, đến thời điểm này, khán giả đang dành cho Lâm Bảo Ngọc, thành viên đội Anh, nhiều tình cảm. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel nhưng đến phút cuối thì mới biết được. Đức Thịnh đội chú Tuấn Ngọc cũng là một giọng ca tốt. Bé Tuyết đội chị Hà cũng là gương mặt đa màu sắc. Còn Lê La, đội Hồ Hoài Anh là một giọng hát rất ma mị. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khán giả là người quyết định cuối cùng nên tôi không biết kết quả sẽ thế nào. Anh nói cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sẽ hạn chế đi hát thời gian tới. Nhìn lại sự nghiệp 20 năm ca hát, Tuấn Hưng khẳng định mình không phải người có giọng hát ghê gớm. Tuy không có những danh hiệu như người khác nhưng anh có được tình cảm của khán giả, các ca khúc hit. Anh cho rằng bản thân đã phấn đấu trong 20 năm, đặc biệt cực lực trong 8 năm trở lại đây. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Từ năm sau, Tuấn Hưng sẽ hạn chế đi hát trở lại. Tôi rất muốn cống hiến, muốn tạo ra sân chơi cho những bạn trẻ yêu âm nhạc. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng giờ cũng đã 41, năm sau là 42 tuổi rồi. Tôi sẽ dành thời gian cho các con. Đây là điều quan trọng nhất trong mùng 1 tháng 3 quãng đời còn lại của người đàn ông.
Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi đã mất mùng 1 tháng 3 quãng đời để lớn, mùng 1 tháng 3 để rong chơi và gây dựng sự nghiệp. Thời gian còn lại, tôi nghĩ mình nên lo cho gia đình. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chắc chắn năm sau, tôi sẽ bớt đi hát lại, tập trung làm những live show lớn, sau đó ở nhà chơi với con. Tuấn Hưng Một Bạch.